Hello anh em nha, tiếp nối chủ đề về Giáng sinh. Tháng 12 sắp đến rồi, tháng Noel, tháng Giáng sinh, tháng cuối năm, chuẩn bị đón Tết Dương. Và chủ đề không thể thiếu đó là Merry Christmas, Giáng sinh. Lại thể hiện được Bon Iver 79 này nhá. Anh em ban những Bon Iver 79 này hát thì tuyệt vời luôn. Merry Christmas. Merry Christmas của Bon Iver 79 này. Merry Boy này, Silent Night này, Fell Man này, Let the Right Boy, Jingle Bell, White Christmas, When a Cheer Boy, Pity Paper Noel, Winter Fight. Nói chung cuốn này rất hay về mừng lễ Giáng sinh. Mà lại của Bon Iver 79 hát nữa thì tuyệt vời luôn. Anh em lấy cuốn này em giá ngon bổ rẻ cho anh em nhá.